Rồi, hôm nay mình review con máy trụ cơm, phải nói là rất là tâm huyết. Hoàn toàn là mình làm bằng gỗ toàn bộ hết. Mình ốp mica. Đây hộp mặt mình ốp mica, mặt trước mặt sau. Đây là dắt cốc đạp hoặc là công tắc hành trình. Đó. Đây. Đó. Dây điện. Đây là mặt sau. Đó, mặt sau đây rất là gọn gàng, 2 biến áp 900E, cuốn dây M50. Đó, mỗi biến áp vậy là quấn 2 vòng 75, biến áp 900E. Đó, được hàng liên kết với nhau rất là chắc chắn, có tay nắm. Tuy rằng em nói 13 kg nhưng mà rất là nhẹ nhàng, rất là gọn gàng, xách tới xách lui di chuyển rất là gọn gàng. Đó, đây là bằng inox luôn. Đây mặt trước của em nói nè, đây mặt trước. Đó, làm lộ ra luôn. Đó, con lọc còn gạt inox. Đây là mình xài ổ bi nên là ổ bi với lại trượt rất là nhẹ. Đây là con ốc tăng đưa. Đó, tùy theo khối pin cao thấp mình tăng đưa bằng con ốc này. Đó, lò xo inox luôn. Đó, bên này là công tắc nằm kín sau đây. Đó, đây là công tắc. Và cái hộc này mình có thể mình bỏ thiết hàng hoặc là pin. Đó, mình thiết kế là cho tiện gọn luôn, thiết hàng pin bỏ đây. Đó, kim thì xài kim coi như là kim 3 ly, kim 3 ly mà tròn đầu, bàn đầu luôn. Bạn biết công lực của em nói như thế nào rồi, hàng rất là ngấu. Đó, bên này là đây là biến áp nuôi thêm. Đó, điện thì mình đi rất là gọn gàng. Đây là mặt nguồn AC ra 5V để đèn chiếu sáng khi hàng. Đó, mình đấu nó cầu nối rất là gọn, trong suốt luôn. Đó, hoàn toàn là bằng gỗ hoàn toàn. Đó, gỗ cao su. Đó, mình sơn đen. Đó, mình sơn đen, ghệ hàng sát rán. Ống này cũng ốc tăng đường inox luôn. Đó, đây giờ mình cắm điện đã. Đây dây điện nó là đây, mình chế đây. Đó, cuốn rất là gọn. Đó, và anh em muốn chế lại kiểu gì thì chế. Đây giờ mình kết nối em nó. Đây công tắc phía sau đây. Đây bật công tắc lên. Đó, nhưng mà kẽm 0.2, kẽm 0.2 thì chị đã thêm 0.1 65 mũi kim hàng 3 ly là ngấu thâm thấu. Đó, đây đèn chiếu sáng toàn bộ là gỗ hết, lộ thiên, tức là lòi ruột gan luôn, rất là ấy rồi đẹp. Đây là đồng hồ báo volt AC. Đó, dưới là báo dòng, nhưng mà dòng thì nói chung cũng để kiển thôi. Đó, rồi giờ mình bắt đầu hàng thử cho anh em xem luôn, test mối hàng luôn. Ở đây bỏ sẵn rồi nè. Tại hàng rất là nhẹ, giờ mình xài cái ổ bi trên cái cân lực rồi đưa qua xem mối hàng luôn, để đứng lên soi mối hàng luôn.
nghiêng qua nghiêng lại thôi coi. Đó, mối hàng của em đó rất là trắng nha, kẽm 0.2, ngấu thâm thấu. Chỉ cần là thêm, chỉ cần là 0.165 là kẽm 0.2, mũi hàng 3 ly là ăn cỡ này rồi. Đó. Chói người ta. Rồi, để mình chụp hình.